Tình hình là đội văn nghệ mới có 2 cụ đến rồi đây này. Một cụ đang quay và một cụ đang đứng cho quay đây này. Chủ nhà thì thấy đến muộn cho nên là khóa cửa đi ăn sáng chưa về này. Đấy. Hai chị Thúy đâu rồi lên thôi. Còn chị Vân đi đâu về thì đi đâu thì về thôi. Huê đi Hà Nội thì về thôi em ơi. Đây này. Anh trai chị Vân cũng đến đợi ở ngoài nhá chị Vân nhá. Đấy chúng em đợi ở ngoài này. À có đi ăn sáng hả? Thế mình nên muộn một chút, chưa thấy đâu cả. Mau lên chứ chị Lan, chị luộc sẵn rồi, tí chị mang ra để nghỉ rồi ăn đi chị Vân ạ. Huê ơi, về chưa sang đi. Hai chị Thúy ơi, nên muộn một tí rồi ăn sẵn là vừa nhá. Em và chị Vì đợi mấy người nhá.